Đau thương mới gọi là tình, khổ ưu mới gọi nhân sinh kiếp người, đổi thay mới gọi cuộc đời, khóc cười mới gọi luân hồi nhục vinh, thăng trầm mới gọi điêu linh, mệt nhoài mới gọi ba sinh nổi chìm, tự tri mới gọi biết mình, vong nguyên mới gọi hữu tình đắm say, trót mang lấy mảnh hình hài, đời là rửa đó đắng cay làm gì, buồn nhiều sự chẳng khác chi, lo nhiều đánh mất lưu ly hiển tiền, đảo điên mới gọi là tiền, mê lầm mới gọi trung chuyên cõi tình, chỉ vì là phận chung sinh, còn ôm giấc mộng vô minh ngủ dài, nhọc nhằn mới gọi trần ai, hú đau thương hẹn lai rai với sầu, không ưng phủi áo qua cầu, chưa cam thì khổ chưa hầu bỏ tha, hiểu chăng đây là cõi ta bà, khổ đau hạnh phúc vốn là bản thân, ngày nào về lại nguồn chân, mới mong giả biệt gian truân cuộc đời, thì thôi chấp nhận mỉm cười, bao dung tâm lượng cho đời rộng thêm, ngồi yên giữa cuộc lên đên, biết đâu vượt thoát hai bên vui buồn, để lòng ngát một làn hương, từ miền cố quận chân thường thoảng qua.